Rồi, hello cả nhà. Đây giới thiệu cả nhà mình cái đàn này là phím lõm này là gỗ Bolat, trang bị một bộ mobin nội lực thế hệ 2 ha. Đây cái này mình không có năng tiếng, thì cái này diễn bán với cả nhà mình là giá là 4,5 triệu. Rồi, mời cả nhà cùng tham khảo và quan sát nha.